สุดได้บาดเด็ดงอกนี่บาดนึกนึงไปเล็กยมกบางไฮเด็ดงอกนี่อมปีกาดดอกนึงกลจุกนึงมาซินกันเสือบ่านึงพลับโดจังโปรยถ้าตุกเวนนมรำคาญจังไรเหม็นเต็นนี้จังไรบ่าในใจตามตรองตื้อคือเวียมาจังไรยังไม่เต้คือหนึ่งพลงเซอร์คนจุกนี้ยังการนาแต่ยังดูพลงเซอร์หนึ่งจานดองหาเวียบรรดาอ้อยหนึ่งเวียเล็กเปรย์บ่าเล็กเปรย์หนึ่งมาสูดนึงโจลึกนงเปรย์บาดบ่าโดยเฉพาะยังเมียนวิธีอาจจะแก่บานได้เมียนแต่ยังดูไม่จำดองบ่าบ่าเบิ่งจังยังง่อยคาดเป็นลำใบการเรียนหนึ่งออกนี่บ่าเรียนออกนี่เรียนมาจำเชียงได้บ่ายังเรียนดอกลุนเองดักลุนเองเป็ดนี่ชวดนึงเป็ดแต่มันดอกอันนี้อันใหญ่มือมือตึเมื่อมันดอกจังอันนี้อันใหญ่มันชวดได้เพราะอันนี้มันจังไรมาจังไรนะโอ้จังไรตัวละดอกดูวิจังมันชอบจังไรไอ้แม่เนี่ยแต่งออกนี่ยังมีระบบให้ยังตั้งแต่คอมสไฟยกไหนคลาดเตยก็ไม่ปึงได้เชียงไปเชียงขึ้นมันได้มันเนออันนั้นนี่พ้องขึ้นสกอมรีได้เอาให้ลังเลยเราไปกูย้อนบนเล่บุกบอลจ้ะเป็นตำสมังเป็นสนิทโน่ไม่ได้หนูเพื่อกูน้องละโน่น้องละเราไปกูจนกูอาตุนกัดนะเบิกตัวอันนี้การอาจิงดูดีซ้าvì vì chênh pre nha vì đi theo vì sắc này vì offer đấy này rồi những đồ mà sân nông này bằng đời con pring vậy pring bán ở đơn thà pring mà pring hana gì pring sụp như lời pring bán pring sụp rêu nó vì rêu chênh rồi chơi đấy bằng rêu bắt rùa chơi đâu chơi banh pring chu được không nụ tôi chơi chờ nữa lực lần lửa nó không mình luôn ấy mưa hạt những đôi thằng mày ăn không nốt ban đây về miền với thao về lung quá rồi về lung ăn rồi mày đó là trứng cái nhà thằng mày đủ đó thì gì đục con sơn con gì chứ anh nó mua cái sách được miền ấy mà có play rap nhỉ mà đấy anh ấy cái đôi mấy mà có play rap ảnh mình hot đạp luôn rồi hot thì đạp luôn rồi rong pi nhé pi sai sai bảo pi sai sai nhỉ nhỉ tôi đạp đưa micro mùi nó được chấp mưa tia rong rồi với nhá mưa tung anh ấy giật khoang là run luôn giật khoang đã khô chia đây khô ớt cơ thì đã trong này tung này trâu với nhỉ này tung anh này mà lực anh ấy tung riêng đã tung đây nhỉ lấy một lên mấy tung cái trong đã này nâng tôm mình nâng đây mình nâng khi không ạ xuống này trong giật việt cái nhá có mấy cây sao đấy trong riêng trong đây để trong mình lưng người rất cho luôn rồi rồi miền rong đi tôi thấy say thuần bên rồi cho chúng nhìn nha luôn luôn miền thông nó lấy hộ giúp bay mượn bắt từ cái thịt nhưng mà cho đần lùi kỹ nhé
rong tôi chuyện nào rong một cái xính chắp crom sân rồi trôi crom muốn là con nó chưa rong thôi muốn là trong chung phi sân đó mà chưa bật cái nhé bà đồn những đây là nghe là nạp vào thế mình nhỉ mình sẽ gì đó rất là lớn rất lớn đồng luôn lần lư hồ prey nhá hồ prey nhà lớn đó một thua nó sẽ nào chinh prey em chinh được tuồng mưa dân tuồng rắn tuồng mấy prey nữa bành chân luôn tớ đây lắm tân gì lư chơi nhà lư tân rớt đây rớt chấm nhỉ khóc lông lên nữa có form vậy nè đâu bên như chua chơi nhóc hơn nữa tiết đây chơi nhóc hơn vào này Pring chém kia cái hòm nữa chạm vào được tuồng chân luôn đánh nhau đi nhỉ tỏ ra mình đại xem rồi đâu rô
lên mà đâu luôn. แต่จะยืมมือได้จะยืมมือสามมือต้องติดมือ Ini đi cho nó tạm thật chị.